Nói ra các bạn có thể không tin. Tôi tên là Vương Đại Đảm, biệt danh là Tiểu Vương Tử nhảy đi si câu trên mộ. Năm ấy tôi suýt nữa bị người, hoặc nói đúng hơn là thứ gì đó, dọa cho hồn bay phách lạc. Lúc đó, nhà tôi vừa chuyển đến một khu chung cư mới ở ngoại ông. Mới đến mức nào à? Mới đến mức buổi tối, có thể nghe thấy tiếng gió thổi trong căn hộ trống bên cạnh. Siêu kích thích luôn. Lúc đó bố mẹ tôi ngày nào cũng đi công tác kiếm tiền, để tôi lại cho bà nội chăm sóc. Ban đầu tôi nghĩ chỉ là đổi chỗ ở, tiếp tục cuộc sống lớp 9 nước sôi lửa bỏng của mình. Nhưng ai ngờ được, đêm hôm đó, tôi lại đụng phải truyền thuyết đô thị hóa thành hiện thực. Hồi đó nhà tôi vừa chuyển đến khu chung cư mới gọi là thành phố tương lai. Tên thì nghe rất tương lai, nhưng độ đông đúc thì gần như bằng không. Cả tòa nhà, tính cả nhà tôi chắc cũng chỉ có 3-5 hộ sáng đèn. Bố mẹ tôi cũng thật can đảm, cảm thấy chỗ này có tiềm năng phát triển, nên để tôi và bà nội lại đây khai hoang. Nói thật, nơi này yên tĩnh đến mức buổi tối tôi hắt hơi một cái cũng nghe thấy tiếng vang, cứ như sống trong một cảnh phim thoát khỏi mật thất. Đại Đảm, làm bài tập xong chưa? Ngáp sớm đi con. Dạ, biết rồi ạ. Lúc đó tôi còn cầu nhau, chỗ quỷ quái này đến anh giao hàng cũng phải mở định vị, hàng xóm thì càng nặng ký, chẳng có ai luôn. Ai ngờ được cái nơi chim không thèm đẻ, gà không thèm bị này lại là bối cảnh tiêu chuẩn của một câu chuyện kinh dị. Lúc đó tôi còn ngốc nghếch nghĩ rằng nỗi lo lớn nhất chỉ là buổi tối không có chỗ ăn thịt nướng. Lúc đó đúng là còn quá trẻ. Thoải mái thật, hôm nay uống trà sữa tự do luôn. Lần sau phải chơi lẩu cho đà. Ai không đi là cún con nhé. Yên tâm đi, nói đến ăn uống, Vương Đại Đảm này chưa bao giờ sợ ai. Nhưng nói thật, mấy anh em hôm nay chơi hơi quá đà rồi. Giờ đã gần 11 giờ rồi, tao phải trốn gấp đây. Không thì bà nội ở nhà sẽ tưởng tao bị người ngoài hành tinh bắt cóc mất. Này Đại Đảm, mày bị vợ quản chặt à? Không đúng, phải là bị bà nội quản chặt mới đúng chứ. Thôi được rồi, cút đi. Cẩn thận trên đường nhé. Nghe nói khu chung cư rách nát của mày gần đây có ma quỷ đấy. Cút đi, sau ngày lập quốc không được thành tinh, hiểu không? Chỗ tao ở là khu chung cư cao cấp, ánh sáng của thành phố tương lai. Có ma quỷ gì, cùng lắm là có chuột thôi. Thôi, đi đây. Lúc đó tôi còn tưởng mình ngầu lắm, toàn thân tỏa ra ánh sáng của chủ nghĩa duy vật. Giờ nghĩ lại, ánh sáng đó chắc chắn là do nước vào não phản chiếu ra. Tôi thề, nếu biết chuyện gì sẽ xảy ra sau đó, dù có chết tôi cũng không ở ngoài thêm một giây nào. Đừng nói trà sữa, dù là tiệc mãn hán toàn thây tôi cũng không ăn. Đáng tiếc, đời không có chuyện biết trước, chỉ có những cái như ma quỷ bất ngờ ập đến. Tôi đi, âm thanh gì thế này? Nhanh lên, không thể nào, đúng lúc này lại hỏng à? Cái thang máy này có thù với tôi sao? Khi tôi nhìn rõ khuôn mặt của bà lão đó, tôi suýt nữa hét lên. Khuôn mặt bà ta, nói sao nhỉ, giống như làm từ xác, không có chút biểu cảm nào, đôi mắt trống rỗng đáng sợ. Mà điều kinh dị nhất là chiếc xe đầy trẻ em bà ta đầy trống không, nhưng bà ta vẫn nhẹ nhàng lắc tay cầm xe, như thể trong đó thật sự có một đứa bé. Bà ta xuống thang máy ở tầng 7, tôi mới dám thở phào. Về đến nhà, bà nội đã ngủ, tôi nằm trên giường, tim vẫn đập thình thịch. Tôi tự nhủ, có lẽ chỉ là một bà lão kỳ quặc, chẳng có gì to tát. Cho đến nửa đêm, tôi lại nghe thấy âm thanh đó. Bà nội, bà dậy đi ạ. Có người gõ cửa. Tiếng gõ cửa không giống tay người gõ, giống như dùng xương gõ hơn. Tôi trốn trong chăn, người run lẩy bẩy. Một lúc lâu sau, tiếng gõ cửa ngừng lại. Tôi lấy hết can đảm, rón rén bước đến cửa. Chuyện gì thế này? Đèn hành lang đâu? Anh! Sao thế? Nửa đêm nửa hôm hét cái gì? Có ma! Bà lão đó, sao thế? Bà ta bịt mắt mèo rồi. Nói nhảm gì thế? Nửa đêm nửa hôm làm gì có bà lão nào? Có phải mày mơ thấy ác mộng không? Bà ta ở ngay ngoài cửa. Cái thứ này.
Chiếc xe đầy trẻ em đó từ đâu ra? Sắc mặt bà nội lúc đó cũng chẳng khá hơn tôi là bao. Khoảnh khắc đó, tôi biết chuyện này nghiêm trọng rồi. Không phải tôi nhìn lầm hay nằm mơ, mà bà lao đó thực sự đã xuất hiện. Sáng hôm sau, tôi mang theo 2 quầng thâm to đùng dưới mắt, kể lại toàn bộ chuyện tối qua, nguyên vẹn cho bà nội nghe. Bà nội nghe xong, sắc mặt xanh mét, đập đùi một cái. Thật là quá quát. Nhà ai mà thiếu đạo đức đến mức bốc khói thế này. Nửa đêm không ngủ, đẩy cái xe rách đi dọa người khắp nơi. Đi, theo bà đến ban quản lý. Bà muốn xem là yêu ma quỷ quái nào đang giở trò. Chuyện là thế này, mấy người bên ban quản lý làm ăn kiểu gì thế? Nửa đêm nửa hôm, ai cũng có thể tùy tiện vào tòa nhà chúng tôi à? Còn cái xe đầy trẻ em đó, giờ vẫn đang chặn trước cửa nhà tôi đấy. Dọa cháu trai tôi sợ chết khiếp rồi. Mấy người phải cho tôi một lời giải thích. Dì ơi, dì bình tĩnh đã. Chuyện này chúng tôi nhất định sẽ điều tra. Có thể là ai đó trong khu trêu đùa thôi. Hoặc là có phải người thân nhà dì mang tới mà quên nói không? Quên nói cái gì? Không thể nào. Bà lão đó tôi nhìn rõ ràng lắm. Trông kinh dị lắm. Bà ta còn bấm tầng 7. Đúng rồi, Tiểu Lý, tầng 7. Cậu mau dẫn chúng tôi lên tầng 7 xem. Rốt cuộc là nhà nào thiếu đạo đức thế? Cái gì? Tầng 7 á? Không thể nào. Giờ tầng 7 căn bản không có ai ở. Toàn là nhà thô chưa hoàn thiện. Đừng nói bà lão với xe đẩy, đến đội thi công cũng chẳng có. Lúc đó tôi và bà nội sững sờ, cũng yêu cầu ban quản lý xem lại camera. Nhưng vì là khu chung cư mới, nhiều camera vẫn chưa lắp xong. Bản ghi của thang máy tối qua cũng đang trong trạng thái bảo trì, nên chẳng ghi được gì. Sau đó, chiếc xe đầy đó bị ban quản lý xử lý như đồ phế thải. Sau khi bố mẹ tôi về, bà nội khăng khăng nói đó là do tôi học hành áp lực quá sinh ra ảo giác. Tôi cũng mong đó chỉ là ảo giác, nhưng âm thanh kéo kẹt đó lại như một lời nguyền khắc sâu trong đầu tôi. Mỗi khi đêm khuya buông xuống, âm thanh đó lại vang lên từ tầng dưới. Lúc thì trong thang máy, lúc thì ngay cạnh giường tôi. Rõ ràng đến mức khiến người ta lạnh sống lưng, như thể nó ở ngay gần kề.